Xin chào tất cả bạn, chào mừng các bạn lúc tập tiếp theo mình sẽ cùng với chính làm món trứng luộc xong bên chiên. Đây, trứng mình đã luộc sẵn rồi, bây giờ mình chỉ để vào nóng mà mình sẽ chiên nha. Các bạn đăng ký cho mình, chia sẻ cho nhiều người biết hơn để mình có thể làm những video chất lượng hơn. Các bạn để mình có động lực làm những video hơn, hay hơn cho các bạn xem. Nếu khi nào có lời cảm mình sẽ làm clip cho các bạn xem. Bạn nào có ý tưởng nào thì hãy bình luận dưới cái video của mình để mình biết và mình sẽ làm. Bây giờ mình sẽ bỏ trứng luôn nha các bạn. Mới vừa bỏ vô thôi mà nó đã dâng rất là nhiều, trứng đã vàng. Món này rất là dễ làm luôn, luộc xong mình chiên. Các bạn dùng trứng gà hay trứng vịt gì cũng được, các bạn luộc xong rồi chiên lên rồi các bạn dầm nước tương và bỏ tương ớt vào rồi nước thôi. Hôm nay mình không biết làm món gì nên mình làm món này rất là đơn giản nha các bạn. Bạn ủng hộ mình bằng cách đăng ký, mình giúp mình lên 100 người đăng ký sớm để mình có động lực làm những clip hay hơn, chất lượng hơn cho các bạn xem. Các bạn nên để lửa nhỏ thôi để tránh trường hợp trứng bị cháy nha. Món này mình đã ăn một hai lần rồi thì nói chung nó rất là ngon. Món này rất là dễ làm luôn. Các bạn lớp 3 là cũng có thể làm, cũng có thể tự mình làm. Rất là dễ thôi, nhưng mà sợ là dầu văng thôi nha các bạn. Còn nó rất là dễ làm luôn. Các bạn chỉ luộc xong các bạn bỏ vô chiên cho nó vàng nên là các bạn lấy ra thôi. Cái trứng đã vàng nhưng mà mình cho nó vàng thêm nữa nha các bạn, càng vàng càng ngon. Các bạn ủng hộ mình thật nhiều thì mình sẽ làm những clip thử thách 24 giờ. Free Fire phần 6 thì mình chuẩn bị ra nha các bạn. Nói chung là qua tuần sau thì chắc mình sẽ ra game Free Fire phần 6. Mình nói thiệt luôn, mình chơi cái đó là mình chơi ngu lắm nên các bạn đừng chửi mình cũng đâu có rảnh đâu mà để chơi ba cái đó luôn nè. Mình đâu có quan tâm tới ba cái đó đâu, mình bắn ngu vô dễ chết. Có cái phần 5 là mình đứng top 1 thôi. Cái đó là thằng em mình nó bắn thôi chứ
chứ mình cũng không có bán gì. Mình đi theo nó không mà tại mình sợ chết luôn các bạn. Nói chung là cái sớm đó là cái sớm bắt bèo ở chứ đánh tiêu quá. Hồi đó bán hồi đó nó bán không 12 13 ngàn giờ mà xong 15 giờ 17. Ở đây bạn sắn nó ra làm đôi nha các bạn, để cho bên trong nó có thể vàng. Nói chung là mình chỉ cần ở bên ngoài vàng thôi, bên trong không cần vàng nha các bạn. Một cái trứng đã bị bể, bây giờ mình sẽ vớt ra nha. Tại do